Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn nâng cấp RAM laptop cho máy tính. Thì trước khi nâng cấp thì các bạn phải mua RAM, và điều đầu tiên là các bạn phải kiểm tra RAM của mình, loại hiện tại đang dùng RAM gì, và quan trọng là bớt nó bao nhiêu. Khi mua thì các bạn phải mua đúng RAM, đời RAM và loại bớt. Như của mình đây là bớt 133 và RAM của mình là loại DDR3. Loại RAM này thì hiện tại nó rất đang phổ thông và dùng nhiều. Các bạn sử dụng lệnh Ctrl Alt Del và các bạn làm theo hướng dẫn. Hiện tại thì đời RAM mới nhất bây giờ là RAM DDR4. Giá thành của DDR4 thì nó gấp 2 đến 3 lần RAM DDR3. Và để tiến hành thay thì đầu tiên các bạn phải xác định cái vị trí RAM của máy nó nằm ở chỗ nào. Đây là chiếc RAM của mình mua loại DDR3 và nâng cấp từ 2GB lên 8GB, và tổng cộng sau khi nâng cấp là RAM của mình là 10GB. Sản phẩm này của hãng Korea. Việc nâng cấp RAM cũng như việc nâng cấp cho chip xử lý của máy tính thì các bạn phải chọn đúng thông số và đúng đời của từng loại. Ví dụ như chip hiện tại thì bây giờ chip mới nhất là Core i9, nhưng mà nó chưa được phổ thông lắm, nhưng mà một số hãng sản xuất đang dùng rồi. Như đời 2 là chỉ nâng cấp cho đời 2, và đời 3 chỉ nâng cấp cho đời 3. Đời 4 chỉ nâng cấp cho đời 4. Các bạn không thể đời 2 mà các bạn nâng cấp cho đời 3 hoặc các đời khác tương tự như vậy. Đầu tiên các bạn tháo pin. Rồi các bạn tháo vị trí nắp của RAM. Rồi ở bên gần chính giữa thì là vị trí nắp RAM, và ở phía bên trái kia là ổ cứng. Việc thay thế RAM thì nâng cấp RAM thì nó chỉ cho tốc độ khởi động ứng dụng, thường chỉ nó xử lý về phần treo nhiều ứng dụng tác vụ thôi. Nó không bị đầy bộ nhớ, nó không bị đơ máy, nên là xử lý nó nhanh hơn một chút. Nhưng mà các bạn muốn nhanh thì các bạn phải nâng cấp. Thứ nhất là ổ cứng. Ví dụ các bạn đang HDD thì các bạn phải nâng cấp lên SSD, thì tốc độ các bạn thấy kinh ngạc đáng kể. Còn việc không có điều kiện nâng cấp ổ cứng thì nâng cấp RAM là một biện pháp hữu ích.
khi nâng cấp xong thì các bạn bật thử, các bạn khởi động xem nó nhận RAM chưa. Và sau đây mình đã khởi động máy tính lên và kiểm tra RAM. Chúng ta ấn phím tắt Ctrl Alt đen trên bàn phím và Performance. Đó, memory hiện tại RAM nó vẫn là hiện tại DDR3 đã lên 10 GB rồi. Về chip ổ cứng thì xung nhịp vẫn như vậy. Cảm ơn anh em đã đón xem kênh của mình và hãy đăng ký nhấn subscribe cũng như chia sẻ kênh của mình. Xin chào anh em.